Chào anh em thợ máy và các bạn. Trước màn hình đây là con OEA 100. Hôm vừa rồi có bạn thanh niên bạn đi không để ý, thế là ô tô đâm vào các bạn nhé. Hiện tại xe hỏng rất nhiều. Clip hôm nay tôi chỉ quay sơ bộ cho các bạn cái xe này nó hỏng những thứ như thế này các bạn nhé. Đây, cái phần đầu. Các bạn nhìn cái phần đầu này. Phần đầu này là bay hết rồi. Bay hết rồi. Đây cái pha đèn này, cái bàn thờ đây. Đấy, bàn thờ. Về cái phần yếm bên này. Phần yếm bên này thì do bị ô tô lao vào giữa sườn này, giữa cái sườn chỗ ốc treo máy này, nó khung bị cong rồi nha các bạn nhé. Hiện tại xe này khung nó bị cong theo kiểu vòng cung rồi. Đấy. Là sau clip sau tôi sẽ tháo ra. Tôi sẽ chi tiết quay cho anh em xem là chiếc xe này hỏng như thế thì sửa chữa như thế nào và làm như thế nào các bạn nhé. Đây là cái phần đuôi. Cái phần đuôi này thì các bạn nhìn nó cụt không còn gì nữa. Đây là cái tấm nhựa sườn bên phải này là vỡ hết rồi các bạn nhé. Cả nhựa đen cả nhựa vàng. Và đây nữa các bạn nhé. Cái cốp này cũng vỡ luôn rồi. Và cái phần bô này bẹp hết rồi các bạn nhé. Bô này vẫn nắp được thôi, nhưng mà sau khi tháo ra tôi sẽ tư vấn cho chủ xe là lên thay hay giữ lại các bạn nhé. Đây, phần bánh sau, phần khu đằng sau. Đây về cái phần càng các bạn nhé. Về cái phần càng này nó bị cong ở bên kia các bạn nhé. Cong ở bên kia rồi. Đây quay cho anh em xem như thế này. Đây là các bạn nhìn này, cái tâm của nó là lệch hết rồi các bạn nhé. Đấy. Tôi đang nghi là xe này bị cong khung gập nhiều quá là không nắn ra được các bạn. Có khi còn phải thay khung. Nhưng mà đây tôi chỉ quay sơ bộ thế này thôi. Đây, vế bên này thì giữ lại mỗi cái miếng màu cam này các bạn nhé. Còn miếng màu đen này thì cũng bị vỡ rồi. Vỡ khu vực này rồi. Và cái miếng giữ này cũng vỡ luôn rồi. Đấy. Đây, tiếp tục cái phần trên này, cái tay ghi đông này các bạn nhé. Tay lái này nó gập hai bên xuống, bên này gập xuống và bên này cũng gập sâu xuống rồi. Thì tay lái này nếu mà có lắn ra cũng không chuẩn các bạn nhé. Tay lái này là chắc chắn tôi sẽ thay mới rồi. Đây là clip tôi quay sơ bộ thôi. Còn tôi sẽ tháo chiếc xe này ra và tôi sẽ tiếp tục quay những thứ mà giữ lại được, dùng được thì tôi sẽ để lại. Còn những thứ nào không dùng được là sẽ yêu cầu là thay mới các bạn nhé. Và dựng nguyên con cho khách con xe này trở về trạng thái ban đầu các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi tiếp video sau để tôi xử lý chiếc xe này các bạn nhé.